Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món tương rất là nổi tiếng của người Malaysia, đó chính là tương sambal. Tương sambal này mình có thể ăn không với cơm hoặc là kết hợp thêm với những cái nguyên liệu khác, và đặc biệt là một cái món cơm rất là nổi tiếng nữa là cơm nasi lemak cũng dùng cái tương này. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món tương sambal này với Diễm nha. Một trong những nguyên liệu chính để làm tương đó chính là tôm khô. Mình cần 100g. Ở Na Uy thì mình mua một gói như vậy là mình dùng hết luôn. Tôm khô bây giờ mình cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh vào, mình ngâm trong khoảng thời gian là 20 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị hành tím nha. Diễm có 200g là Diễm đã lột vỏ rồi. Hành tím này bây giờ mình sẽ cắt ra thành từng cái lát mỏng. Sau đó mình sẽ cho vào trong máy xay để mình xay thiệt là nhuyễn. Còn nếu mà mình không có máy xay thì mình cứ băm ra nha. Hành tím này thì nó giúp tạo cái mùi thơm, vị ngọt, đồng thời cũng tạo cái độ mềm ẩm cho cái món tương. Đó, mình xay nhuyễn như vậy nè. Nhuyễn hơn chút xíu nữa cũng được nha. Rồi để sang một bên. Bây giờ mình lấy tôm khô mà hồi nãy mình đã ngâm Diễm ngâm được 20 phút rồi. Mình sẽ mình đổ nước ra cho tôm nó ráo nước nha. Khi tôm ráo nước rồi thì mình tiếp tục mình cho vào trong cái cối xay và mình xay cho tôm nhuyễn. Cái này là xay cho tôm nhuyễn luôn nha. Cái tương này thì những cái nguyên liệu thô mình đều xay nhuyễn hết. Đó, xay nhuyễn như vậy, giống như là tôm cháy luôn đó. Có nhiều em hỏi Diễm là không có tôm khô thì mình thay thế như thế nào? Thì mình cứ lấy tôm tươi đó, mình luộc lên, sau đó mình sấy tôm, rồi mình cũng xay ra thì mình cũng được tôm khô như vậy. Để tạo độ cay, thơm và màu đẹp thì mình có thêm 200g ớt tươi. Ớt này thì Diễm dùng ớt sừng ha, nó có cái vị cay nhẹ thôi. Nếu mà mình thích cay thiệt là nhiều thì mình dùng ớt hiểm cũng được. Ớt mình sẽ rửa sạch, sau đó mình bỏ cái phần cuống xanh đi, rồi mình cũng cắt ra thành từng cái lát mỏng. Mình cho vào máy và mình xay thiệt là nhuyễn luôn. Mình xay cho tới khi mà mình thấy đó, ớt nó sẽ ra nước như vậy nè. Để mình sẽ cho thêm ớt khô vào, mình trộn chung với lại cái ớt tươi này. Thì ớt khô tùy mình thích ha, nếu mà mình thích ăn cay nhiều thì mình dùng ớt cay. Công thức này mình cần 100g và Diễm dùng cái ớt bột của Hàn Quốc này thì nó cay rất là nhẹ và cái màu đỏ đẹp. Vì vậy khi mà mình làm tương xong cái màu tương mình nó cũng tươi hơn. Diễm cho 100g ớt bột này vào chung với lại 200g ớt tươi. Rồi mình trộn cho cái ớt khô đều với lại cái ớt tươi để khi mà mình chiên cái ớt khô nó không có bị cháy. Thêm một nguyên liệu để tạo lên cái mùi thơm cho cái món tương này đó chính là riềng. Mình cần 2 cái củ riềng thì Diễm mua một hộp như này là 80g đó. Riềng mình sẽ cắt ra thành từng lát to chút vậy để khi mà tương xong thì mình gấp mình bỏ ra cho dễ dàng. Về đường thì mình cần 50g đường thốt nốt nha. Đường thốt nốt vừa có cái màu vàng đẹp, đồng thời cái vị ngọt rất là thơm, rất là thanh. Mình cắt đường thốt nốt này ra nhuyễn để khi mình cho vào tương nó dễ tan. Và mình cần thêm ở đây là 45g đường cát. Đường cát giúp cho cái tương giữ được lâu, đồng thời nó cũng có một cái độ dẻo. Mình cần thêm 30g tương me, hay là me này người ta chỉ lấy cái thịt me là bỏ cái hạt rồi. Cái hiệu Diễm dùng là hiệu này. Me thì mình cho một cái lượng không có nhiều, nhưng mà giúp cho cái tương nó không có vị chua đâu nha, nhưng mà rất là ngon, làm cho cái tương cái vị nó đậm đà hơn. Để tạo vị mặn cho món tương thì mình cần 70g mắm tôm đặc. Ở Việt Nam thì mình dùng cái ruốc Trà Huế nha, Diễm dùng cái hiệu này. Còn nếu mà mình tìm được cái mắm tôm khô lại càng ngon hơn. Cái mắm tôm khô cái hình thì Diễm có quay trong video tương kim hương rồi. Và cuối cùng thì mình cần 2 cái lá dứa. 2 cái lá dứa này thì mình rửa cho sạch, sau đó mình cột lại như vậy để khi mà mình cho vào trong tương mình xào mình sẽ biết được là khi nào tương nó đạt, đó là lúc cái lá dứa này nó chuyển màu và nó khô đó. Bắt một cái chảo to to chút lên bếp nha. Diễm cho vào đây 350g dầu ăn. Rồi mình bật bếp lên ha, và mình đợi cho dầu nó nóng chút xíu thôi, đừng có để nóng quá ha. Mình thấy cái đầu đũa đó nó sủi bọt nhẹ lên như vậy thì mình lấy tôm khô hồi nãy mình xay nhuyễn đó, mình cho vào và mình giữ cái lửa trung bình nha. Bây giờ mình sẽ chiên tôm khô này cho nó thơm. Mình cứ đảo đều thôi.
Mình thấy tôm khô nó thiệt là thơm, và lúc này á, gần đạt thì nó sẽ có những cái bọt rất là to mà trong ha. Đó là như vậy nè. Thì Diễm có canh thời gian nó khoảng từ 3 cho tới 4 phút á. Khi tôm khô đã đạt thì mình mới lấy 70g mắm tôm đó, mình cho vào. Diễm quên nói, nếu mà mình dùng mắm tôm khô á, thì mình sẽ dùng 55g nha. Rồi bây giờ mình cũng giữ lửa trung bình, rồi mình tán cho cái mắm tôm này nó tan. Khi mà cái mắm tôm này nó tan đều thì mình thấy cái dầu nó sủi bọt trắng lên rất là nhiều. Và mình thấy cái mùi thiệt là thơm nha. Quan trọng là cái mùi nó thơm. Mình làm như vậy để cái mắm tôm nó không có bị tanh. Thời gian á, thì Diễm thấy khoảng 2 phút. Rồi mình mới lấy hành hồi nãy mình đã xay nhuyễn đó, mình cho vào. Cho hành vào á, thì mình đảo sơ nha, tránh cho ở bên dưới cái nồi á, dưới chảo nó bị cháy. Khi mà đảo đều rồi thì Diễm tiếp tục, Diễm lấy ớt tươi và ớt khô á, hồi nãy mình trộn chung với nhau đó, mình cho vào luôn. Nếu mà ớt khô mình dùng cái loại thô á, thì mình nên xay cái ớt khô ha. Những cái nguyên liệu của cái tương này thì mình xay nhuyễn hết. Đó, rồi mình đảo lên cho nó đều chút nha, để tránh cho nó bị cháy ở bên dưới. Rồi mình mới cho cái tương me vào 30g. Rồi mình cho đường thốt nốt nè 50g, đường cát là 45g, riềng á, là 2 củ riềng 80g mình cắt lát. Rồi mình tiếp tục mình đảo lên nha. Diễm dùng cái chảo này á, thì nó giữ nhiệt hơi nhiều. Vì vậy nếu mà Diễm không có đảo đều á, thì bên dưới nó rất là dễ bị cháy, nhất là khi mình cho đường vào rồi đó. Sau khi đảo đều rồi thì Diễm cho 2 cái lá dứa vào. Và mình giữ cái lửa trung bình nhỏ nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6. Rồi mình cứ nhẹ nhàng mình đảo đều và mình chưng cái tương này. Thời gian á, thì Diễm có canh là 10 phút ha. Diễm nghĩ nếu mà mình dùng cái chảo khác nó dẫn nhiệt kém hơn á, thì mình có thể để cái lửa từ từ, mình không cần đảo. Nhưng mà dùng cái chảo gang này thì mình phải đảo ha. Mình đảo tới khi đó mình thấy cái tương nó rời ra như vậy nè. Và cái lá dứa đó nó chuyển sang cái màu xanh rất là nhạt, và giống như là nó khô á. Như vậy là tương á, mình chưng đã đạt. Đó, cái lá dứa mình thấy không? Cái màu không còn xanh nữa. Và cái lượng dầu á, mình cho hồi nãy á, nó sẽ tách ra như vậy. Như vậy là tương đạt ha. Đảo đều thêm một lần nữa, rồi mình nhắc khỏi bếp nha. Khi mà nhắc khỏi bếp á, mình có thể đổ tương ra một cái tô khác để ngắt nhiệt liền. Diễm á, thì Diễm thấy không cần. Diễm tiếp tục Diễm dùng cái cây phết bột đó, Diễm đảo thêm chút xíu nữa. Lúc mà mình nhắc khỏi bếp á, mình đợi nó nguội chút là mình sẽ thấy cái màu tương lên rất là đẹp luôn. 2 cái nguyên liệu là riềng và lá dứa thì bây giờ mình sẽ gấp ra nha. Mình bỏ, mình không có giữ chung với tương. Rồi mình đợi tương nguội đó, mình sẽ cho vào trong hũ hoặc là trong một cái hộp kính. Mình cất, mình bảo quản trong tủ lạnh, mình ăn được trong vòng 1 tháng luôn. Tương sambal này rất là dễ ăn chung với lại cơm trắng thôi cũng rất là ngon rồi. Hoặc là mình có thể kết hợp thêm với lại những nguyên liệu khác. Thì hôm nay Diễm làm thử món tôm sốt sambal. Tôm á, thì mình chọn cái loại có đầu và còn nguyên vỏ luôn. Và mình cắt bỏ cái râu tôm đi. Mình dùng dao hoặc dùng kéo như Diễm á, mình rạch cái sống lưng để mình lấy cái đường chỉ đen. Và khi mà mình xào á, như vậy cái gia vị nó sẽ thấm vào con tôm, nó ngon hơn. Bắt một cái chảo thiệt là to lên bếp nha. Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn và 2 cái tép tỏi băm. Rồi mình để cái lửa lớn và mình xào cho tỏi này nó thơm. Lưu ý là tỏi dừa thơm thôi chứ không có vàng ha. Khi mà tỏi dừa thơm rồi á, thì Diễm cho 13 con tôm. Cái lượng này thì mình có thể dùng từ 10 cho tới 15 con. Diễm thì Diễm cho 13 con. Và mình giữ cái lửa lớn ha. Mình chiên cho cái tôm mình nó chín. Để lửa lớn chút để mình chiên giống như hơi cháy luôn á. Như vậy thì Diễm thấy con tôm nó rất là thơm. Đó, khi mà mình thấy tôm nó chuyển màu hết màu cam á, thì mình nhắc khỏi bếp liền. Và mình gấp tôm ra ha. Lau lại cái chảo cho sạch, tại cái chảo nó hơi bị cháy đó. Diễm tiếp tục cho vào đây 1/2 muỗng canh dầu ăn, 1/2 củ hành tây đó, mình cắt cái múi cam nhưng mà nhỏ chút. Rồi mình để cái lửa lớn nha. Và mình xào cho và hành này nó vừa thơm thôi. Rất là nhanh nha, khoảng chừng 15 cho tới 20 giây thôi. Xào lâu quá thì hành nó mềm không có ngon. Rồi mình cho liền tôm hồi nãy mình đã chiên đó vào chung luôn. Mình nêm vào đây từ 2 cho tới 3 muỗng canh tương sambal.
Nếu mà mình ăn không á, thì Diễm thấy mình cho 2 muỗng canh, còn nếu mà mình thích ăn với cơm nó đậm đà thì mình cho 3 muỗng canh. Rồi mình đảo thiệt là nhanh, chừng khoảng 30 giây cho cái tương samba này nè thấm đều với tôm và củ hành. Mình xào lâu quá thì củ hành nó sẽ bị mềm đó. Đó, khi mình thấy thấm đều hết như vậy thì mình cho vào khoảng 2 nhánh hành lá mình cắt khúc ha. Đảo thêm một lần nữa chừng 5 cho tới 10 giây là mình nhắc khỏi bếp. Tôm mình lưu ý mình đừng có xào lâu thì thịt nó cứng mất cái độ ngọt hết ngon. Xào xong thì mình ăn liền luôn, và cái vị đó rất là thơm, đậm đà, ngọt mặn, ngon lắm. Món này thì Diễm thấy mình dùng để ăn hàng ngày hoặc là mình dùng để đãi tiệc cũng được luôn. Mình nhìn con tôm mới đây, màu sắc rất là đẹp luôn. Nói về vị của cái tương này thì nó sẽ nghiêng về cái vị ngọt nhiều hơn, đậm đà cay nè và rất là thơm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm tương samba thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.